cái này có cả cũng nhận chưa nó bắt tay nó cả rồi có phương ạ nếu tàu có cả vậy ta cả lăng phải lên con đẹp bà lá chưa chính xác sát cá ông này là sát cá thì bác ở sai phải bác phải bà ông này sát cá đó bữa nào cứ là mình là này là đi dám duyên lại lên là cái này bóng ở cần câu xuống cần tương trăm cân nào nữa là trong đấy là có rất nhiều cả lăng người ta có cái thang lên 93 có cái chỗ trong đấy là có 4 máy chính xác nhưng mà mày không biết là phát hiện đấy hỏi anh Lăng là ở chỗ nào đi chưa thằng này là cùng ta đi bắt cá con nó cũng to to bằng này, ta bảo em kèm em nữa lấy được con nào em về nữa cho nó nhìn mà nó dài bằng này cho nó nhìn gì cá gì dầm xanh cá dầm xanh ấy soi đèn cho nó là cái này là mày soi đèn mà nhìn nhá, đây này chính xác thật ở dưới đầu cầu ở trong sán ấy cái hôm đấy là bảo là ui rồi mày hộ anh nhá, bây giờ là anh ôm được nó rồi. Nhưng mà cái lúc anh bảo cho em chờ là 15 phút hay 20 phút ấy thì anh đi bên dưới. Anh Lang đi đâu đi lâu lắm. Đều chờ được đâu. Trước cho em ngủ ở trên bãi đá thì em lúc đấy em thấy sợ thật. Một mình luôn non trắng đà mẹ. Bù năm tư mà. Không nào. Cái ông lặn xuống lặn sâu lặn lâu lắm. Không, ông này là đi là săn bờ. Bởi vì là anh Lang là nhiều quá. Mình không lặn được lâu Cá dầm xanh thì cá sưng muối để ăn mới ngon. Ông này lặn 20 mấy phút thì không gì đâu. Thế nếu mà lặn để 20 phút thì chả bó đâu, đừng có kể với anh. Nếu mà gọi là đàn ông đích thực, cái này là gọi là cái chuyện là người ta bảo là cái thả ở đâu ấy, sống ở đấy. Thực ra là cái chú trường tập không có nước là anh vẫn tìm được nước uống, đi vào trong rừng hoặc là muốn tìm loại gì hoặc nào là đi vào không quen không để gọi được ai. Ông rượu đây để tí năm về thôi. Ngay đây Tí năm về mà. Mà nó mi gì à? Nguy mẹ đã mấy cái thằng này nhìn có thằng nào dê đâu mà nhỉ? Sao hai ông cứ ra ngoài kia trông vợ là nào? Anh Phương ơi, Nguy nó nu mà ở đâu cả? Lúc nãy anh mới chê bảo là người nó nu và nắng. Nó là vùng đang được cách ly và đến đây chơi thì tốt rồi. Anh ơi, em là thằng bạn em là nó sao? Cách cũng nếu mà tính km chả xa đâu. Ôi chị. Cái này là nếu mà vậy. Nhưng được cái là bây giờ này nghe thấy là Việt Nam tóm được này lại có thuốc trị đó là yên tâm hơn rồi. Trung Quốc lại thả về rồi không? Bây giờ lại sang Hàn Quốc rồi, không anh nói lại Hàn Quốc, Nhật Bản năm nhiều nhất. Không rồi, biết rồi, anh bảo rồi mà. Thế mà lấy một phép chứ không thì còn lâu tao lên. Hôm nào nếu mà về quê mày bảo lấy cho ông ấy, tao có gửi cho ông. Là thằng thắt sắt là tao có gửi cho ông. Vừa đầu Tết về nó 60 lít về. Nó lại thả về. Cứ thằng Việt Nam là rượu đã bảo rồi, nhà mình khắc tự đóng, tự nấu, tự uống. Dạ. Giờ khá lên nữa. Nó má hả? Nhớ cả bộ má đấy cả phải cả số hôn chỗ chơi cả. Chốt vào rồi dân. Này đã lấy khách về cứ thêm cho tôi quỷ đó. đang nghiên cứu à. Không đun hơi gì. Em thì không để ý.